bản năng săn mồi và cái bản năng sinh tồn rất là mạnh. Một cái loài rắn rất là nhanh. Đây là vết cắn. Chậm thôi. Ok, qua đây. Đi vào trong một cái hang rơi. Cả hàng ngàn con rơi. Ở trong này á, thường có một cái loài rắn gọi là rắn thạch anh, thì sẽ thường sống ở trong hang rơi. Mình không nghĩ là mình lại may mắn như vậy. Wow, mình tìm thấy đây này. Đây, mình tìm thấy rồi. Mình cho các bạn biết thêm một thông tin là giả rắn vừa mới lột xong luôn, đang còn ướt luôn. Đây. Wow. Anh Khánh tìm thấy con rắn rồi, vừa mới lột xong, cách đây 5 phút luôn anh Khánh. Cái thức ăn chuyên biệt là rơi. Không biết đây có phải là rắn mới không? Một loài mới chưa được tìm thấy. Hello các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với nội dung tiếp theo của mình với anh Khánh. Mình với anh Khánh đang chuẩn bị đi hang rơi. Hai anh em vừa mới ngồi ở cái ngã ba. Đây là cái ngã ba để xe đạp để chuẩn bị đi vào trong hang rơi này. Thì đang ngồi uống nước thì anh Khánh nhìn thấy một bạn rắn đang đi săn mồi buổi trưa. Đây là rắn cườm anh Khánh nha. Rắn cườm. Đây là một loại rắn không độc. Suốt ngày bị đập chết vì chui vào nhà. Có cái vụ lên báo mà chui lên tận chung cư lầu 10 mấy ở Sài Gòn đó anh. Thì mọi người thắc mắc là không biết tại sao cái loài này nó có thể lên được đến tầng 10 mấy luôn. Thì người ta đặt ra một cái nghi vấn là không biết có ai nuôi không. Nhưng mà cái hành vi của loài này trong tự nhiên thì chắc anh Khánh hay leo cây hay leo nhà. Dạ. Con này rất hay leo cây leo nhà. Dạ. Đây mái nhà thì chẳng mình ngồi các cái mái nhà cõi tranh rắn cũng leo lên trên đó. Cứ bò lên trên. Thì đây là một cái loài rắn mà leo cây rất là tốt các bạn. Và mình đánh giá cao loài này lắm vì các bạn biết tại sao. Nó có thể săn mồi vào 12 giờ trưa. Nè, bây giờ cho mọi người xem đây là 11 giờ 25 phút trưa. Và các bạn hình dung là các cái loại rắn mà săn mồi ban ngày ấy, thì cái thời gian vào buổi trưa này ấy, nó bị quáng và nó không có nhìn thấy đường để mà săn mồi nữa. Nhưng mà đây là một cái loài trời, con này nó to, nó cắn giật cả mình. Thì cái loài này á đang rất là nhoi, chờ chút xíu, tại vì đây là rắn ngày, rắn cây á, nên là hành vi của nó rất là mạnh á, cái phản ứng của nó rất là mạnh. Ok, chờ một tí để cho nó bình tĩnh. Đây là một con rắn cực kỳ đẹp luôn các bạn. Lần đầu tiên mình thấy một con rắn cườm mà có cái size mà to như này luôn đấy, cái kích thước mà to như thế này luôn. Phản ứng rất là mạnh. Cắn này các bạn. Sao lại cắn một con rin? Làm sao mà cắn lại? Thì cái loài rắn này này, săn các cái loại nhông. Thức ăn chính của cái loài này là các cái loại dông cát và nhông. Và cái loài này có thể đi săn vào lúc 12 giờ trưa khi mà nắng lên đỉnh điểm luôn đấy. Và mắt bạn này vẫn quan sát và săn mồi rất là tốt. Hôi quá. Đây là một cái loài mà có cái mùi xạ rất là khó chịu. Xung quanh anh em mình hình như là có tổ ong hay sao ấy. Nghe thấy mùi mồ hôi đậu vào người quá trời luôn anh. Ong hay là một cái tung. Dạ. Anh em mình bắt đầu đi vào hang rơi mà mình tìm thấy rắn rồi. Chưa đi tìm là đã thấy rồi. Bạn rắn này tìm đến anh em mình luôn. Bây giờ hai anh em vừa mới đạp xe một cái quãng đường khoảng tầm 9 cây số rưỡi, chuẩn bị đi vào trong một cái hang rơi. Thì đây là một cái hang mà có rất là nhiều rơi, cả hàng ngàn con rơi. Hàng ngàn con rơi. Cái hang này nó có đặc biệt gì khác so với các cái hang rơi khác ở đây anh? Rất đặc biệt ở chỗ là nói đến hang các bạn thường biết là hang là thường ở trên núi đá hoặc núi trên đồi cao. Nhưng mà đây là hang ở dưới mặt đất luôn. Nó bằng phẳng mặt đất, mình phải chui xuống dưới để mà các cái con rơi nó đang con rơi đang ở dưới đó, ngủ ở dưới đấy. Ở vườn quốc gia mình thì đã ghi nhận bao nhiêu loại rơi rồi anh? Vườn quốc gia Cát Tiên phát hiện khoảng tầm 18 loài rơi. 18 loài luôn này. Bình thường thì các bạn sẽ hình dung như kiểu là rơi chỉ là rơi thôi đúng không? Nhưng mà trong cái họ nhà rơi nó có rất là nhiều loại rơi khác nhau nữa. Thì để xem là lát nữa mình với anh Khánh có thể giới thiệu cho các bạn mấy loài nha. Mình với anh Khánh chỉ có giới thiệu về cái sự khác biệt giữa cái loài này với loài khác thôi, chứ còn để mà đọc tên được rơi thì nó làm chuyên gia mới biết được. Tại vì mỗi người sẽ có một cái thế mạnh riêng anh nhỉ. Còn rơi nó là một thế giới khác luôn, nó không có đơn giản. Nhóm thú khác. Dạ, một cái nhóm thú khác. Đây con này nó con cái được cái như con cái phải không? Dạ, hình như là
Em thấy đang hình như mập bụng như thế này, có thể là đang có bầu hay. Loài này đẻ trứng luôn này. Đẻ trứng. Ở trên cây nhưng mà đẻ trứng xuống dưới đất, xong rồi khi mà con nở ra thì sẽ lại bò lên cây lại. Dạ. Là một cái loại rắn cây nhưng mà là đẻ trứng ở dưới đất, rất là thú vị. Vừa mới cắn mình xong này mọi người, có vết răng này các bạn thấy không? Đây Cắn 3-4 nhát rồi hả? dạ, tại vì bạn này cũng to nên là ngoạm rất là, mà hàm rất là rộng luôn. Hàm rộng ra đây. Dạ, ngoạm được cái mặt phẳng luôn này các bạn. Và đây là một cái loài mà cái hành vi săn mồi rất là dã man. Tức là các bạn xem các cái nội dung ở trên YouTube hay là trên Facebook ấy, các bạn thấy cái bạn rắn này đánh nhau với lại 2-3 con tắc kè một lúc luôn. Thì cái loài này rất là, cái bản năng săn mồi và cái bản năng sinh tồn rất là mạnh. Một cái loài rắn rất là nhanh và săn mồi rất là điêu luyện luôn. Đẹp các bạn ha. Cái loài này thì có cái màu xanh nhạt như thế này này, cộng với lại các cái khoang ở trên cơ thể màu đen như thế này, thì khi mà các bạn ấy đổ bò trên các cái bụi dây leo thì các bạn không thể phát hiện được đâu. Khi bạn này mà bạn ấy bò ngụy trang, màu xanh nó ngụy trang giữa các cái màu tương phản xanh và xanh tối để mà ẩn nấp con người và các cái loại động vật săn mồi khác. Ok vậy các bạn ha, thì bây giờ mình sẽ thả bạn rắn này đi, xong rồi mình với anh Khánh sẽ bắt đầu dẫn các bạn vào trong hang rơi. Thì đây là cái trải nghiệm lần đầu tiên khi mà mình được đi tham quan một cái hang rơi ở Việt Nam. Thực ra thì rơi thì cũng thấy rất là nhiều rồi, nhưng mà hang rơi thì thường sẽ có ở vùng An Giang hoặc là các cái vùng mà núi Cấm ấy. Còn khi mà đến vườn quốc gia Cát Tiên thì các bạn cũng có thể trải nghiệm hang rơi luôn. Nếu mà các bạn mà muốn đi ra hang rơi thì các bạn có thể liên hệ với anh Khánh hoặc là liên hệ với vườn. Thì trung tâm du lịch thì Facebook cá nhân của anh Khánh là Khánh Hoang Dã. Các bạn có thể lên Facebook và các bạn tìm được anh Khánh luôn. Không khó để tìm anh Khánh ở trên Facebook. Thì các bạn có thể follow anh Khánh và các bạn tìm được các cái loại động vật anh Khánh chụp được này, hoặc là quay được, anh Khánh cập nhật ở trên trang cá nhân, thì các bạn có thể theo dõi các cái hành trình của anh Khánh ở trên Facebook ha. Bây giờ mình thả bạn này đi đi. Đây kìa, anh Khánh có muốn chà một tí không? Bạn ấy cắn rất là nhanh, nhưng mà bạn này là một cái loài rắn không độc và vô hại với con người, nên các bạn nếu mà có gặp bạn này thì các bạn đừng có đập chết nữa nha, tội bạn ấy. Thả lên cây đi. Cho các bạn coi, bạn này bò lên cây thì nếu mà các bạn không nhìn nhanh thì các bạn sẽ không bao giờ nhìn thấy bạn rắn này đâu. Di chuyển rất là nhanh đúng không? Cái cấu trúc xương và các cái bó cơ rất là khỏe, nên bạn này bạn có thể leo lên cây rất là nhanh này. Chỉ với một số các cái điểm tựa nhỏ thôi, các cái nách lá thôi, thì bạn này có thể nâng được cả toàn bộ cái trọng lượng của cơ thể lên trên rồi kìa. Các bạn thấy không? Chỉ cần chưa đến 30 giây nữa bạn ấy đã lên đến một cái vị trí rất là cao rồi. Do là mình vừa mới đem bạn ấy xuống nên là bạn ấy đang bị hoảng ấy, nên là bạn ấy sẽ xử lý các cái pha xử lý nó hơi bị cồng kềnh. Còn nếu mà bạn ấy đang giữ được bình tĩnh đó, thì các bạn không bao giờ các bạn có thể bắt được bạn rắn này đâu. Các bạn hình dung là chỉ cần nhìn lướt qua thôi là bạn này đã bò đi mất rồi. Ây da, đây là vết cắn hoàn toàn không nguy hiểm đến con người nha. Cái số lượng máu chảy ra như thế này thì nó không bằng một con vắt đốt các bạn đâu. Xung quanh đây có tổ ong nên là ong đậu lên tay mình với anh Khánh này. Vậy thì anh em đó, các bạn thấy không? Chưa đến 1 phút là bạn rắn bạn đã bò lên được đến cái phần kia rồi, khoảng tầm 10 mấy mét so với mặt đất rồi. Vậy thì anh Khánh, bây giờ anh em mình di chuyển vào hang rơi đây nhỉ. Bây giờ cũng bắt đầu trưa rồi. Mình với anh Khánh đang bắt đầu vào trong cái tuyến mà để đi vào hang rơi rồi này. Các bạn nghe thấy tiếng gì không? Phía bên kia có tiếng của gà tiền mặt đỏ. Anh Khánh vừa mới nói là đây là cái tiếng gà tiền.
Mình thì mình nhìn thấy gà tiền rồi nhưng mà chưa nghe thấy tiếng gà tiền gáy bao giờ cả. Đây là lần đầu tiên đó. Anh ơi, từ đây đi vào đến hang rơi nó xa không anh? Cũng xa. Cũng xa. Dạ. Đằng trước có khỉ anh. Đằng trước có một bầy khỉ đuôi lợn. Âm thanh vừa rồi là tiếng của gà so ngực gụ đó các bạn. Thường các bạn có một số nơi thì gọi là đa đó, nhưng mà trong cái chi gà so, đa là loài khác trong chi đấy đúng không anh? Dạ. Vậy là mình bị lộn đó các bạn. Thì trong cái chi gà so đó nó có một số loại gà so, ví dụ như là dạ, gà so cổ hung này, gà so ngực gụ này, gà so ngực hung hay sao ấy. Nói chung là dạ, có khoảng 6-7 loài gì đó. Ok vậy ha. Bây giờ nhờ camera tắt đi, rồi lát nữa đến hang rơi rồi mình với anh Khánh sẽ ghi hình rơi cho các bạn coi, tại vì đoạn đường này nó hơi khó đi ha. Đây à. Ở đây sinh cảnh có rất là nhiều đá này. Mình với anh Khánh đã đến gần hang rơi rồi này. Ở đây có một cây tung rất là to. Em thấy cây tung này thì cũng to không kém cây tung ngoài kia anh Khánh nha. Nó cũng khoảng gần 450 đến 500 tuổi. Dạ. Cái này kính nó cũng khoảng tầm gần 3 mét đấy. Gần 3 mét anh nhỉ. Còn cái bệnh rễ thì nó không có lan rộng như cây bên kia. Nhưng mà bệnh về này cao, rất Dạ. cao. Bệnh về lên tới phải tầm hơn 10 mét anh nhỉ. Anh tầm nghĩ là tầm 13 đến 13 mét. Dạ. Cỡ 13 đến 13 mét đấy. Dạ. Cây này cũng ấn tượng không kém cây kia, nhưng mà vì cái tuyến này là cái tuyến đi vào trong rừng nên nó không có tiện để mà mọi người chụp hình với lại tham quan này nhỉ. Cái này là cái mới phát hiện. Dạ. Mới phát hiện để có đẳng sau này khai thác du lịch. Dạ. Có thể sau này sẽ khai thác, còn ở thời điểm hiện tại thì thường thì đi với anh Khánh thì sẽ đi những cái tuyến mà khác một chút. Còn nếu mà các cái tuyến mà đã khai thác rồi thì các bạn có thể đi tham quan cây tung 500 tuổi, hoặc là cây gõ Bác Đồng, hoặc là Bò Sấu. Thì đó là những cái địa điểm mà vườn quốc gia đã khai thác du lịch rồi. Anh em mình đang nghỉ một chút xíu xong rồi sẽ bắt đầu di chuyển vào trong phía hang rơi. Chuẩn bị đèn có Dạ. cái đồ gì nặng quá thì bỏ vào trong đi, vì vào trong đấy sẽ mình phải chui Phải hẹp đúng không? chui ngồi thì ba lô dạng nhỏ gọn thì được, còn ba lô hộp cành quá thì nó sẽ cực cho mình. Vâng. Thế là ba lô em gọn đúng không? Ngay sau lưng đó. Thì cái hang rơi này cái bề rộng nó khoảng mấy mét anh Khánh? Bề rộng khoảng tầm 3 mét thôi. Bề rộng khoảng 3 mét thôi, thì bây giờ mình có thể ngồi xuống xong rồi mình đi di chuyển từ từ vào. Cao khoảng tầm 2 mét. Cao khoảng 2 mét. Thì anh Khánh nói là rơi nó sẽ sợ đèn, nên là lát nữa thì mấy anh em sẽ thử xem là cái đèn nào mà ít tác động đến rơi nhất thì anh em sẽ dùng cái đèn đấy. Đối với cái đèn này cái đèn này là ánh sáng vàng. Dạ. Thì là không vấn đề gì. Dạ. Nhưng mà ánh sáng trắng thì nó sẽ bị lóa, mình phải thở. Dạ. Từ ngoài. Nếu mà nó sợ thì mình sẽ không bật ánh sáng trắng nữa. Dạ. Wow, cây tung lớn thật, nó nằm ở ngay đằng sau cây tung này. Nằm phía bên kia. Dạ, check qua phía bên kia. Được chưa? Mình chuẩn bị xong nha. Dạ, ok, em xong rồi đây. Yeah. Bây giờ anh em mình bắt đầu di chuyển. Phía bên dưới này là hang rơi rồi các bạn. Bây giờ mình với Khánh sẽ bắt đầu di chuyển vào phía bên trong hang rơi. Ok, em xong rồi. Dạ, đường ở đây hơi khó đi nên mọi người đi chậm một chút. Đây chắc là nấm linh chi đấy. Dạ, một loài linh chi.
từng người xuống một anh. Em đi xuống đây luôn này. Đây này. Dạ, để em đi qua bên này để Đi chỗ này hay rơi bên. khi mà đi vào các cái hang rơi á, thì các bạn cố gắng tạo ra càng ít tiếng động, càng ít âm thanh càng tốt. Tại vì tiếng động sẽ làm các cái bạn rơi hoảng. Dạ, em nghe thấy tiếng rồi anh. Bắt đầu nghe thấy tiếng rơi rồi mọi người. Chậm thôi. Ok, qua đây. Đi vào trong trời mọi người. Dạ. Ok. Ánh sáng đủ không? Anh Khánh hiện đang rất là đẹp. Ở đây có hàng ngàn con dơi đó các bạn. Mình không rõ đây là loại dơi gì, nhưng mà dơi có một cái bộ lông màu vàng óng. Ở phía ngực thì có cái màu đậm hơn. Càng vào bên trong thì dơi đậu càng nhiều này các bạn. Ở trong hang này cái nhiệt độ nó thấp lắm, thấp mát mẻ lắm luôn. Ở phía dưới này là phân dơi. Khi mà rơi ở kia có một loài lưỡng cư kìa. Để lát mình xem đó là cái loài lưỡng cư gì. Nhờ cameraman quay xuống dưới đất để các bạn biết là ở phía bên trên rơi sống thì phía bên dưới sẽ dùng cái kia. Ở bên dưới sẽ có rất là nhiều phân rơi ở phía dưới như thế này này. Nên là khi mà vào bất kỳ một cái hang rơi nào đó thì các bạn sẽ thấy có một cái mùi có thể là mùi nước tiểu và mùi phân. Nó hơi hăng và hơi cay. Nhưng mà hang này chưa to lắm nên là cái mùi nó chưa có nặng lắm. Oh wow, bên này có một loài dơi khác này. Anh Khánh, cái hang dơi này mình phát hiện ra lâu chưa anh? Hang dơi này thì thực ra là anh em biết lâu, cũng biết cũng tương đối lâu rồi, nhưng bây giờ mới chính thức mới định hướng để phát triển, để khai thác du lịch, để cho khách tham quan, để cho mọi người. Em thấy đây là một cái địa điểm rất là thú vị luôn này. Ở trong này cái không khí, cái nhiệt độ nó rất là mát mẻ. Em không biết là nó có thông với lại cái hang nào không ở phía bên trên, nhưng mà không khí ở trong này nó rất là nó không có bị ngợp đó anh Khánh. Ở phía đuôi hang ấy, nó có một cái cửa hang nhỏ lắm. Nó chưa đủ kích cỡ người mình vào đâu. Và đây là cửa hang gọi là kia là đuôi hang. Đây là đầu hang. Vậy thì không khí nó luôn nó lưu thông từ phía cửa hang xuống của đuôi hang này nhỉ. Ở trong này á, thường có một cái loài rắn gọi là rắn thạch anh, thì sẽ thường sống ở trong hang rơi. Trước đây bạn của mình đã chụp được một bạn rắn thạch anh ở đây rồi, nhưng mà mình không nghĩ là mình lại may mắn như vậy. Tại vì thức ăn chính của rắn thạch anh là các cái loại rơi. Vì vậy nên là rắn thạch anh sẽ thường đi vào hang rơi để mà ăn, tìm cái loại thức ăn chuyên biệt của chúng.
Mình sẽ cố gắng tìm cái loài rắn Thạch Anh đó cho các bạn xem. Hy vọng là mình tìm thấy, nhưng mà wow, ở cái đoạn này tương đối hẹp nên là các bạn di chuyển chậm lại một tí. Các bạn hay mua rắn Thạch Anh ở ngoài Bắc đó, nhưng mà vào trong Nam thì các bạn nuôi không sống vì các bạn không biết cái thức ăn chuyên biệt của cái loài rắn Thạch Anh đó là gì. Cộng thêm một cái lý do nữa là cái nhiệt độ ở trong hang rơi nó rất là mát mẻ, vì vậy khi mà các bạn nuôi ở nhiệt độ bình thường nó rơi cái loài rắn nó sẽ bị chết. Wow, mình tìm thấy đây này, đây mình tìm thấy rồi, mình tìm thấy một cái xác rắn, một cái da rắn. Để mình lấy nhờ cameraman đi sang bên này giùm anh với, để anh cẩn thận phía bên trên đầu của em kìa. Đây. Mình vừa mới tìm thấy da rắn, mình nghĩ là của rắn Thạch. Wow, cái đoạn này rất là hẹp. Để mình cố gắng mình lấy cái da rắn xuống xem đây là da của loài rắn gì nhá. Wow. Từ từ, mọi người chờ mình một tí. Cuối hang rồi anh. Dạ, anh chờ em tí, em lấy cái da rắn. Ấy da. Wow. Mình cho các bạn biết thêm một thông tin là da rắn vừa mới lột xong luôn, đang còn ướt luôn. Wow. Wow, trong này không khí vẫn rất là thoáng nha. Wow. Được rồi, mình lên tấm da rắn rồi. Để mình đội cái đèn lên đầu mình xem da rắn này là da rắn gì nhá. Anh Khánh tìm thấy rắn ở trong hang này bao giờ chưa anh Khánh? Thành trong này trước mình phát hiện ra có rồi mà. Dạ. Nhưng mà cái hang kia, hang này thì thì mình chưa phát hiện ra. Hang này chưa đúng không? Đúng rồi, hang này vừa mới lột xong luôn, vừa mới lột xong cách đây 5 phút luôn anh Khánh. Anh Khánh ngửi này, nó có cái mùi tanh của cái protein mà nó khi mà con rắn nó lột da ra nó sẽ tạo có một cái lớp chất nhầy để nó bóc tách cái lớp da cũ với lớp da mới ra. Nếu mà anh em mình đi sớm khoảng 5 phút nữa thì có thể anh em mình sẽ gặp cái bạn rắn này. Nếu mà nhìn vào cái vảy á, thì em nghĩ đây có thể là cái bạn rắn Thạch Anh mà lúc nãy giờ em nói tới đây. Tại vì cái bạn rắn Thạch Anh đó có một cái đặc điểm rất là đặc biệt, đó là giữa cái vảy nó có một cái gờ lên. Anh gạt ngón tay sang thì anh sẽ thấy nó có một cái ráp nhẹ này. gân giống như. Dạ. Ví dụ là cái da bụng ấy, thì anh gạt ngang con nó sẽ rất là trơn này. Còn cái da lưng thì nó sẽ có mấy cái gờ. Thì có thể đây là một con rắn đực. Dạ. Rắn đực thì cái gờ nó sẽ cao hơn, mình sờ nó sẽ gợn hơn. Đây là một con rắn trưởng thành. Thì như lúc nãy mình nói với các bạn đó, rắn Thạch Anh là một cái loài rắn mà sống
ở trong các cái hang động mà có sợi dơi sống. Thì đây một loài rắn mà cái thức ăn chuyên biệt là dơi. Mình chỉ lấy được một nửa sau của con rắn này thôi này, còn cái nửa trước thì nằm ở phía bên trong rồi, không thể lấy được, nên là chắc chắn là cái bạn rắn này đang nằm ở trong đó luôn, nhưng mà không có cách nào để nhìn thấy tận mắt cái bạn rắn này đâu. Rắn tại này độc không? Dạ không, là một loại rắn chuột thôi. Dạ. Wow, chuyến đi đầu tiên anh Khánh dẫn đi mà em đã tìm thấy da rồi, da vừa mới lột xong, thì em hy vọng là các cái chuyến tiếp theo thì có thể mình sẽ tìm thấy. Okay. Trước đây Gem nó đã chụp hình rắn Thạch Anh ở đây rồi đấy. Hoặc là hang này, hoặc là hang lớn bên kia. Hang lớn bên kia. Dạ, bên kia rộng hơn. Hang lớn bên kia có đợt trước là rắn. Dạ. Rắn Thạch Anh phì mang không? Dạ không, nó cũng có dẹt mang ra, nhưng mà nó dẹt theo chiều dọc. Còn em cũng nghĩ là hổ mang thì cũng sẽ vào đây để mà khi nó phì ra có hai cái vạch đen này là rắn này. Vậy thì chắc hổ mang này. Tại vì khi mà rơi bị bệnh hoặc là rơi con rơi xuống thì rắn hổ mang nó cũng sẽ đi vào trong những cái khu vực như này để nó ăn mồi. Wow. Rất là thú vị. Còn đi được nữa, nhưng mà nếu mà mình đi tiếp thì rơi nó sẽ bị động anh nhỉ. Vậy thì hai anh em đi tới đây thôi, thì bây giờ anh em bắt đầu hai em mình đi ra đây nhỉ. Dạ, để tránh làm phiền, tại vì nếu mà rơi mà bay ra ngoài nhiều quá thì sẽ không có chỗ để mà ngủ. Dạ, ban ngày mắt rơi sẽ không tốt bằng ban đêm. Dạ. Thì anh em di chuyển ra bên ngoài đi nhỉ. Để em xem. Em xem lại lần cuối xem là em có may mắn đến mức đấy không. Wow. Anh Khánh tìm thấy con rắn rồi, anh Khánh tìm thấy con rắn. Ấy. Cái này bên trái. Rồi, đây rồi. Camera. Chắc là không được rồi. Handycam nằm ở dưới kia mất rồi. Wow, nó di chuyển đấy ạ. Di chuyển vào khe này rồi. Wow, đây có thể không phải là rắn Thạch Anh mà có thể là rắn vàng Anh. Ây. Ở đây rất là khó để mà ghi hình các bạn rắn, tại vì các bạn ấy sẽ có rất là nhiều khe để mà anh Khánh vừa mới nhìn thấy. Ủa, nãy anh Khánh làm sao anh Khánh soi đèn lên cái anh Khánh thấy luôn à? Wow. Nếu mà em nhận dạng nhanh thì bạn này có một cái màu tối hơn so với rắn Thạch Anh. Sao tự nhiên em thấy hứng thú với cái bạn này ghê. Thử xem được sau này có dạ, không biết đây có phải là rắn mới không? Một loài mới chưa được tìm thấy. Dạ có. Bây giờ thì chui vào sâu hơn rồi, nên là mình không thấy. Không còn thấy nữa nhỉ. Nằm ở ngay đây này. Thì ở đây có hai cái khe. Nếu mà nhìn từ đây lên thì
Chắc là không thể nhìn thấy nó rồi. Trong này có nhiều ngóc ngách quá. Bạn ấy nằm ở ngay đây. Wow, chuyến đầu tiên đã tìm thấy rắn ở trong hang rồi. Thật là bất ngờ. Để em bỏ cái cục đá này lên lại đó. Mà thôi. Có rơi vào đầu không? Bỏ làm gì nữa? Yeah. Em định trả lại hiện trạng. Sợ nó rơi đúng không? Để mình cố gắng mình tìm các cái ngóc ngách khác xem là có thể tìm thấy rắn ở đây không. Ở đây có rất là nhiều sên bán trần. Ở đây có một cái hang để thông lên phía bên trên trên mặt đất. Wow, cái chuyến đi tìm rắn này đúng là ngoài mong đợi luôn anh Khánh. Tiếc quá, chưa kịp nhìn thấy rắn. Thôi chắc bây giờ mình với Khánh sẽ di chuyển ra phía ngoài đây. Bây giờ cũng khá là trễ rồi. Bây giờ là 1 giờ 30 chiều rồi. Trời, anh Khánh ngồi đúng cái chỗ mà có thể nhìn thấy bạn rắn luôn. Anh Khánh ơi, em xin phép em giữ lại bộ da này nhé. Thank you anh. Mình sẽ giữ cái bộ da này lại. Từ cái bộ da này có thể chạy ADN để định danh cái loài rắn này. Ôi, nó đang liếm lông anh à. Ôi, bay rồi. Anh Khánh để ý không? Nếu như là rơi thì nó sẽ đậu ở những cái khu vực mà nó không có những cái kẽ để mà tránh cái loài săn mồi đấy. Dạ. Đây cái anh như này hả? Dạ, để mà con rắn nó không có cái điểm tựa để mà nó vươn ra để nó bắt rơi đấy. Đây nó là dạ, những cái loại bắt mồi và những cái loài bị săn đấy, nó hiểu rất là rõ về nhau để mà sinh tồn ở trong thế giới tự nhiên. Thường những cái chỗ như này thì rơi nó sẽ không đậu, tại vì rắn nó sẽ có những cái điểm tựa để nó bò lên. Còn nếu mà những chỗ như này thì con rắn nó không có đủ cái chiều dài để mà đặt ra những cái điểm tựa để mà vươn ra để bắt những con rơi. Những con mà thiếu kinh nghiệm mà đậu ở dưới thấp này thì chắc chắn sẽ là con mồi. Chắc là hiểu rồi. Dạ. Thú vị anh ạ. Thú vị lắm. Dạ. Hay. Dạ. Đây con rơi bên này. Bên này còn một bạn này nãy giờ không bay thì em nghĩ bạn ấy đang có vấn đề về sức khỏe, không bay mà lại đứng im một chỗ. Ở đây mình có
Cát Tiên mình có 18 loài dơi anh nhỉ? Cát Tiên có khoảng 18 loài dơi. Dạ. Trong đó có dơi ăn quả, dơi ăn thịt, dơi ăn côn trùng. Dạ. Dơi ăn quả, dơi ăn thịt, dơi ăn côn trùng. Các bạn thấy không? Dơi nó là cả một thế giới luôn ấy. Có những chuyên gia chỉ nghiên cứu về dơi không thôi nhỉ? Để xác định được rõ các loài dơi cụ thể thì phải nhờ các chuyên gia về dơi. Dạ. Có những cái loài mà nó giống nhau đến mức mà phải làm thành tiêu bản hộp sọ rồi ấy, nhìn hộp sọ thì mới biết được đó là cái loài dơi gì luôn các bạn. Nên là để mà định danh nhanh một cái loài gì đấy thì nó nằm ở mức độ là định danh nhanh thôi, chứ còn nó chưa có chính xác. Còn để mà xác định được đúng loài đó thì sẽ phải có nhiều thời gian hơn. Ok, vậy thôi em với anh đi ra đây nhỉ. Dạ. Đứng ở ngoài này, cái hơi mát, cái hơi lạnh nó vẫn thổi ra ngoài á. Cái hang nó được tạo ra một cái dòng một cái lưu thông không khí nó rất là mát. Ở bên đây còn một cái hốc nhỏ nữa, chỉ có dơi mới bay vào thôi, chứ còn mình thì không chui vào hang bên đó được. Thì ở đây cái mặt đất cách mình đang đứng ở dưới mặt đất khoảng tầm 3 mét này, thì trên mặt đất thì sẽ là cái khu vực mà mình di chuyển phía bên trên. Ủa, trên kia có loài gì nhỉ? Thì cái miệng hang nó rất là rộng này, thì thường sẽ đi từ bên kia để mà đi vòng vòng xuống bên dưới này để đi vào trong hang. Bây giờ mình sẽ đi lên. Anh Khánh đang đứng ở bên trên chờ rồi. Ây da. Anh Khánh vừa mới dẫn mình và các bạn đi tham quan một cái kỳ quan chưa được khai thác ở Cát Tiên này nhỉ. Cái tour này thì một số khách nước ngoài đã bắt đầu book được rồi đúng không anh? Cũng chỉ có một trường hợp đặc biệt thôi. Đó là đối với người ta thực sự là thích khám phá, hai nữa là người ta thực sự là muốn nghiên cứu, quan tâm nghiên cứu đến thì cái đối tượng này, các đối tượng hoang dơi, những đối tượng sinh vật ở trong hang thì vẫn mới bắt đầu mới tạo điều kiện cho người ta. Còn tuy nhiên thì vấn đề với khai thác du lịch thì sau này cũng phải xem xét từng đối tượng một. Vâng. Nhưng mà không phải là ai cũng thể vào được. Vâng. Bởi vì vào như vậy thì sẽ động đến những con dơi. Mà mình vào mình cũng không thể vào trong hẳn sâu được, mà chỉ biết mà mình theo dõi, mình quan sát thôi. Xem có những cái loài dơi gì sống ở trong hang thôi. Thì nếu mà các bạn mà đến Cát Tiên á, thực ra thì Cát Tiên là một cái vườn quốc gia mà không xa thành phố Hồ Chí Minh lắm đâu, chỉ có cách khoảng tầm 100 km về phía đường đi Lâm Đồng thôi. Thay vì các bạn đi Đà Lạt thì các bạn có thể ghé qua vườn quốc gia Cát Tiên để mà tham quan, để mà trải nghiệm thiên nhiên ở đây. Thực ra ở đây có rất là nhiều các cái tour trải nghiệm thú vị. Đặc biệt thì sau 4 ngày mình đi với anh Khánh thì mình trước đây mình mơ hồ về Cát Tiên lắm. Mình chỉ biết là vườn quốc gia Cát Tiên là một vườn quốc gia mà được bảo vệ rất là tốt và có thể ngắm thú sống trong môi trường tự nhiên rất là thoải mái luôn. Ở ngay trung tâm vườn các bạn có thể quan sát nai hoặc là các loại thú ăn thịt nhỏ đó. Nhưng mà khi mà đi với anh Khánh thì mình biết là Cát Tiên là một cái địa điểm mà nếu mà dành ra khoảng 1 tuần 10 ngày thì mình cũng chưa thể nào mà trải nghiệm hết được các cái điểm đặc biệt ở Cát Tiên luôn. Thì nếu mà có dịp thì các bạn có thể ghé Cát Tiên, ghé thăm anh Khánh và anh Khánh sẽ dẫn các bạn đi trải nghiệm các cái tour như thế này nhé. Cảm ơn anh Khánh 2 ngày vừa rồi, 3 ngày vừa rồi đã dẫn em đi tất cả các cái điểm. Thì anh em mình bây giờ bắt đầu di chuyển về. Dạ, bỏ thôi. Bye bye mọi người.